Xin chào, rất vui vì đã được gặp lại các anh và các bạn. Mình nhận về một cục pin M21 của DEKTON trong tình trạng cắm vào máy thì không chạy. Đo qua điện áp thì vẫn cho ra hơn 17V, nhưng cắm vào máy khoan thì lại không chạy. Mình có thể suy đoán khoảng 80% là do mạch sạc xả nha các bạn. Dù là pin hãng hay pin đóng thì sau một thời gian sử dụng cũng sẽ hư hỏng thôi, vấn đề là thời gian nhanh hay chậm. Do cách dùng và cách bảo quản của anh em nữa nhé. Các anh em mê chơi đồ hãng và không quan trọng giá cả thì không nói làm gì, chứ anh em thợ thuyền, mình thấy cứ hãng DEKTON mà chơi anh em ạ. Giá cả máy móc đầu tư ban đầu thì khá mềm, chất lượng thì ổn, có giao cho thợ mang đi làm đi nữa, phát sinh hư hỏng thì cũng đỡ sót tiền đúng không? Cái hay nữa là pin M21 là một loại pin phổ thông, dùng được cho Makita, DEKTON và các con máy nhái. Đi làm mà có lỡ quên mang theo sạc, hay hết pin giữa chừng mà chưa xong công việc biết đâu lại mượn được của anh em đội khác thì sao? Trở về với cục pin DEKTON này, mình thử sạc cho nó, nhưng nó cũng không nhận sạc luôn. Cục sạc mình sử dụng là cục adapter 21V 3A, có quạt tản nhiệt luôn. Mình sẽ tiến hành thay lại mạch khác cho nó. Mạch zin hãng thì mình không có, nên mình sẽ thay mạch vàng 5S65A vào nhé. Để xem cách đóng của hãng có khác gì không nhé. Nếu thấy hay và bổ ích, anh em nhớ like ủng hộ nha. Và có bất cứ thắc mắc nào hay bổ sung gì, cứ comment bên dưới nhé. Trình tự đóng pin thì các bạn cứ xem theo video nhé. Vấn đề hôm nay mình muốn nhắc đến là mạch bảo vệ sạc xả trong khối pin nó có tác dụng gì và tầm quan trọng của nó. Vậy theo các ông thì một khối pin có cần thiết phải có mạch bảo vệ này không? Như các bạn cũng đã biết, giải điện áp hoạt động của pin lithium là từ 2.5V cho đến 4.2V. Nếu chúng ta xả quá sâu, dưới ngưỡng 2.5V, viên pin sẽ chết luôn. Còn nếu chúng ta xả quá đầy vượt ngưỡng 4.2V, hoạt động của nó trở nên không ổn định. Các lớp lithium metallic sẽ hình thành trên cực dương, trong khi cực âm sẽ bị oxy hóa mạnh, làm giảm tính ổn định và sản sinh ra khí CO2 bên trong pin, làm áp suất trên trong pin sẽ tăng lên. Nếu không ngưng sạc, áp suất pin sẽ tiếp tục tăng, đồng thời nhiệt độ pin cũng tăng nhanh. Lúc này nhiệt độ pin và áp suất bên trong viên pin sẽ lớn, khiến cho lớp màng an toàn ngăn cách cực âm và cực dương bị phá vỡ. Cell pin sẽ bị đánh thủng và pin sẽ bắt đầu bốc cháy, thậm chí gây nổ. Vì vậy mạch cân bằng sạc xả sinh ra để giải quyết vấn đề này. Sẽ ngắt pin không cho xả quá sâu, thường thì sẽ ngắt ở điện áp từ 2.8 đến 3.0V. Ngắt không cho sạc quá đầy ở điện áp từ 4.1 đến 4.15. Mạch mà tốt một chút sẽ có thêm một con điện trở nhiệt. Con này cũng quan trọng đó các bạn, khi chúng ta vào tải lớn, pin sẽ xả rất nhanh và đồng thời sẽ sinh nhiệt. Khi nhiệt độ chạm ngưỡng, nó sẽ ngắt pin ra ngay, không cho chúng ta xả thêm nữa, nhằm bảo vệ pin và đảm bảo an toàn. Mình không học chuyên ngành điện tử nên cũng không thể nào hiểu rõ được từng con linh kiện bên trong mạch, nhiệm vụ của nó để làm gì. Nhưng ít nhất cũng nên nắm nguyên lý hoạt động, đúng không các bạn? Nhiệm vụ của con IC trong mạch bảo vệ, khi xả pin, nó sẽ so sánh điện áp. Ví dụ điện áp bảo vệ mức thấp là 3V. Trong suốt quá trình xả, pin sẽ tuột áp dần dần, chỉ cần một trong 5 cặp pin có một cặp chạm ngưỡng 3.0V thì lập tức nó sẽ ngắt tín hiệu ở MOSFET, khiến cho MOSFET không dẫn điện nữa. Lúc này pin sẽ ngắt. Đấy là cách bảo vệ khối pin không cho xả quá sâu, gây chết pin. Tương tự như vậy thì khi sạc sẽ như thế nào? IC cũng sẽ quản lý việc sạc cho các cặp pin. Khi tất cả các viên đều chạm ngưỡng 4.15V, IC sẽ ngắt và không cho sạc vào nữa. Trường hợp khi các cặp pin có điện áp không đều nhau thì sẽ thế nào? Khi có một cặp đã sạc đủ áp mà 4 cặp còn lại vẫn chưa đủ áp sẽ như thế nào? Lúc này các con điện trở sẽ làm nhiệm vụ của nó, cặp pin đủ áp sẽ không sạc vào nữa, điện áp dư sẽ đi qua các con điện trở này nhằm mục đích chống quá áp. Cho tới khi cả 5 cặp pin đều đã đầy, lúc này IC mới ngắt, không cho nạp vào nữa anh em ạ. Đó là nguyên lý hoạt động của mạch bảo vệ pin. Toàn bộ những điều mình vừa nêu ở trên, mình hiểu sao thì nói vậy, các bạn có thấy sai chỗ nào hay ý kiến gì khác không? Có thể góp ý để mình được thông não với nhé. Chúc các bạn chế cháo thành công và an toàn nhé. Bổ ích thì cho mình một like và để lại bình luận bên dưới, chém gió cho vui nha. Ông nào có muốn inbox mình chém gió hay hỏi han gì, nhớ đỡ cái gì thì mở phần mô tả bên dưới. Mình có để số điện thoại mình dưới đó. Anh em cứ thêm bạn qua Zalo chém gió chung nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.